Chào các bạn đã đến với kênh Khám phá giải trí. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái ờ, vấn đề, đó là khi mà máy giặt nó bị nó gọi là không vắt được thì mình sẽ phải kiểm tra cái gì. Đó. Tức là đang giặt bình thường xong rồi đến cái việc mà vắt ấy thì lại không vắt được. Đó. Thế thì các bạn sẽ phải kiểm tra đó là xem là cái cửa này, cánh cửa này. Đó. Nó có đóng chít hay không, có đóng lại đúng như là bình thường hay không. Đó. Hoặc là phải xem là quần áo của chúng ta nó có nhiều quá hay không. Đó. Nhiều quá hoặc là ví dụ nhiều khi mình giặt chăn hay gì đấy thì nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng đó là nó dàn không được đồng đều trong cái nòng giặt này. Khi hiện tượng là khi mà nó vắt nó sẽ bị quay và nó đập vào thành. Nó đập vào những cái thành trên này. Nó có cái công tắc cảm biến đấy. Đó thì nó cũng dễ bị treo, thì mình cần phải khởi động reset lại. Nếu không được thì mình sẽ phải kiểm tra. Đó. Bằng cách là mình mở cái vặn con ốc ở cái đây ra. Cái này mình chỉ giới thiệu trên cái dòng như máy này của nhà mình thôi nha. Đó. Các cái khác thì các bạn cũng sẽ, mình nghĩ là tương tự thôi. Mở cái này ra. Đó. Đây thì các bạn có thể thấy là ở đây nó có một cái công tắc. Cái này chính là cái công tắc cửa này. Đó, thì khi các bạn mở xuống này. Đó. Đóng lên. Khi mà đóng lên ấy, thì nó sẽ hai cái tiếp điểm này nó sẽ chạm với nhau. Đó. Và nó sẽ báo về cái mạch ở trên này. Đó. Thế thì mình sẽ phải kiểm tra, mở ra và mình kiểm tra xem là cái tiếp điểm này nó có chạm được với nhau không. Nếu mà nhìn bằng mắt thường tức là bình thường thôi. Đó. Hoặc là nhiều khi ví dụ như là trong quá trình sử dụng mà mình tức là thao tác đậy cái nắp cửa nó mạnh quá, xin nhà gãy cái nhựa này, thì nó cũng dẫn đến cái hiện tượng là nó sẽ không biết được là cửa đã đóng, bởi vì cái nhựa này nó sẽ nằm ở trên cái bản lề, cái bản nhựa của cái cửa này. Đó. Thì nó cũng đóng. Hoặc là có thể là do là cái dây này nó bị đứt. Đó. Thì các bạn sẽ phải kiểm tra xem là cái dây, dò cái dây này xem nó có bị đứt hay không. Nhiều khi ví dụ như là chuột cắn ở bên trong ấy, thì mình sẽ phải tháo cái phần ốc ở mặt sau này ra để mà mình kiểm tra xem là dây nó có bị chuột cắn đứt hay không. Đó, nếu mà đứt thì mình nối lại thôi. Đó. Sau khi mình khắc phục cái hiện tượng này xong thì mình sẽ thử lại xem là nó có vắt được trở lại bình thường hay không. Đó. Trên đây là một vài cái chia sẻ của mình, cái kinh nghiệm trong quá trình mình sử dụng, cũng như là có một thời gian là mình đã đi theo ông anh ấy sửa chữa. Xin cảm ơn mọi người. Nếu thấy hay, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ cho mọi người cùng biết, nhấn vào nút chuông để theo dõi những video tiếp theo. Xin cảm ơn.